Chương 8. Đạt Ma dịch cân kinh. Sau khi đọc lần đầu tập tài liệu Đạt Ma dịch cân kinh, tôi chỉ biết mỉm cười, không mấy tin tưởng. Vì thấy phương pháp chữa trị những bệnh nan y một cách dễ dàng, quá đơn giản. Tôi cũng xin tự giới thiệu để quý vị thấy rằng tôi đã được đào tạo và phục vụ Tây y qua nhiều thời kỳ. Đến nay, tôi đã có 19 năm y nghiệp, đã từng làm việc trong các bệnh viện quân và dân y lớn nhất nhì miền Nam trước năm 1975. Đã từng làm việc với người Pháp, Mỹ, Phi Lục Tân. Từng là cộng tác viên của bác sĩ Đinh Văn Tùng, nghiên cứu chữa bệnh ung thư qua phẫu thuật 1936-1965. Tôi muốn nói rằng tôi có lý do để tin tưởng Tây y là một ngành khoa học có nhiều thành tích đáng tin cậy trong việc bảo vệ sức khỏe con người. Cũng vì vậy mà tôi gần như có thái độ thờ ơ khi tiếp nhận tập Đạt Ma dịch cân kinh. Thế rồi một hôm, có người bạn cùng tuổi với tôi, sinh năm 1932, đi xe đạp ghé thăm. Tôi được nghe anh ta kể là anh đã khám bệnh ở bệnh viện Chợ Rẫy, qua các xét nghiệm y khoa tối tân, và các bác sĩ đã định bệnh cho anh ung thư gan và lao thận. Anh thấy hoàn toàn thất vọng, vì nếu vấp phải một trong hai bệnh ấy cũng đủ chết rồi, huống chi mắc cả hai chứng bệnh nan y cùng một lúc. Cuối cùng anh có được tập tài liệu Đạt Ma dịch cân kinh, cái phao mà anh níu được khi đang chơi vơi giữa biển khơi. Anh cố gắng tập, kiên trì thực hiện đúng theo tài liệu, và kết quả là anh đã thắng được bệnh tật. Hiện nay anh sống khỏe mạnh bình thường, làm nghề hớt tóc. Có khi anh phải đứng hàng giờ để làm công việc, thế mà anh vẫn bình thường như bao người khác. Từ đó đến nay đã 4 năm, anh vẫn tập đều đặn. Nhìn tư thế và sắc diện, không ai nghĩ là anh đã mắc bệnh nan y. Thỉnh thoảng anh vẫn đi xe đạp đến thăm tôi. Cũng từ đó, tôi chú tâm nghiên cứu Đạt Ma dịch cân kinh. Đầu năm 1996, tôi đã truyền đạt tài liệu này cho một người bạn thời trẻ, sinh năm 1932, bị bệnh lao phổi, không được điều trị đúng cách vì hoàn cảnh bản thân cũng như xã hội vào thập niên 80. Cuối cùng anh đã gầy guộc, chỉ còn 32 kg. Trong cơ thể suy nhược, đã mấy lần cứ tưởng là không qua khỏi, và anh đã vớt vát chút hy vọng còn lại. Anh đã tập yoga. Kết quả cơ thể có phần nào hồi phục, nhưng vẫn yếu đuối. Suốt mùa đông anh vẫn không ra khỏi nhà. Nhìn sắc diện anh vẫn lộ những nét bệnh hoạn. Sau khi nhận được tập tài liệu dịch cân kinh, anh đã cố gắng kiên trì tập luyện. Thời gian đầu có những phản ứng như đã ghi trong tài liệu. Dần dần anh qua được. Bước đầu vất vả, và gần cuối năm 1996, sau 4 tháng luyện tập, anh đã ho tống ra những khối huyết cứng to bằng trứng chim cút. Và sau đó anh hồi phục sức khỏe, da dẻ hồng hào, vẻ mặt vui tươi, và mãi đến nay vẫn giữ được sắc thái như người bình thường, không bệnh hoạn. Một trường hợp khác, bạn tôi sinh năm 1931, bị bệnh Parkinson, đã 4 năm nay, đã chữa trị Đông, Tây y, thuốc gia truyền và nhân điện. Lẽ dĩ nhiên là bệnh không khỏi, vì bệnh Parkinson cho đến nay loài người vẫn bó tay. Sau khi nghiên cứu và tập luyện dịch cân kinh, bạn tôi cũng gặp phải những phản ứng ghi trong tài liệu. Tuy vậy anh vẫn kiên trì tập đều đặn. Tuy bệnh Parkinson không lành hẳn, song bệnh ngăn chặn giới hạn ở mức chỉ rung 2 bàn tay, còn các khớp, nhất là khớp ngón tay và chân, vẫn cử động bình thường, không gặp một khó khăn trở ngại nào.
Mà lẽ ra đúng theo cái triệu chứng điển hình thì bệnh càng lâu các khớp bị cứng và hạn chế cử động, cho đến một lúc nào đó sẽ bị cứng khớp, không cử động được nữa. Bệnh kéo dài 4 năm nay, nhưng anh vẫn sinh hoạt bình thường. Có nghĩa là bệnh bị ngăn chặn ở mức độ có thể chấp nhận được. Một trường hợp nữa là anh bạn sinh năm 1930, béo phì, cao huyết áp, rối loạn tiêu hóa kinh niên. Từ hơn 30 năm nay, anh đã dùng vô số thuốc đông Tây y và châm cứu, nhưng vẫn quanh quẩn hết chứng bệnh này đến tận khác, không ngày nào gián thuốc. Anh đã tiếp nhận dịch cân kinh, và sau thời gian tập, mới đầu cũng có những phản ứng ghi trong tài liệu. Sau đó anh hồi phục sức khỏe, nhất là chứng rối loạn tiêu hóa không còn nữa, ít khi phải dùng thuốc cao huyết áp. Anh ca ngợi dịch cân kinh là buôn thuốc trị bá bệnh. Qua 4 trường hợp kể trên mà tôi đã theo dõi 2 năm nay, dù chưa phải là nhiều, nhưng tôi vẫn phải công nhận Đạt Ma dịch cân kinh là một phương pháp chữa trị được nhiều bệnh hiểm nghèo mà hiện nay Tây y nhiều khi phải bó tay. Bây giờ tập tài liệu Đạt Ma dịch cân kinh đối với tôi là một phương thuốc quý giá, giúp ích cho đời. Tôi đã hối hận vì nỗi thờ ơ của mình buổi ban đầu khi mới tiếp nhận tập tài liệu này. Miền Đông, ngày 7 tháng 3 năm 1997, bác sĩ Lê Quốc Khánh. Giới thiệu Đạt Ma dịch cân kinh, trích báo Hà Nội mới. Năm 617 sau Tây lịch, Đạt Ma sư tổ từ Ấn Độ sang Trung Hoa thuyết pháp và truyền giáo. Sau khi ở lại Trung Sơn, Hà Nam, xây dựng chùa Thiếu Lâm, ông nghĩ này đem một tín ngưỡng đi truyền tụng, có khi trái với tín ngưỡng cũ của dân bản xứ, dễ xảy ra xung đột. Do vậy, các đệ tử của ông vừa lo học lý thuyết Phật pháp, vừa phải luyện võ để tự vệ. Môn phái Thiếu Lâm xuất hiện và tồn tại đến ngày nay. Nhiều người xin nhập môn nhưng thể lực kém, không thể luyện võ được. Tổ sư bèn truyền đạt một phương pháp luyện tập được gọi là Đạt Ma dịch cân kinh để chuyển biến thể lực yếu kém thành mạnh khỏe. Các tập đơn giản nhưng hiệu quả lớn vì tiêu trừ được các bệnh tật. Ngày nay, người ta nghiên cứu là phương pháp này chữa được nhiều bệnh, ngay cả bệnh ung thư cũng khỏi. Bệnh ung thư là gì? Người xưa chia bệnh ung thư làm 2 loại, âm thư và dương thư. Do đó đã có câu, dương thư dễ lành, âm thư khó trị. Dương thư thì ai cũng biết là cái nhọt mọc ở ngoài. Chín rồi, dở, có máu mủ, dáng cao thì hết. Âm thư là cái bụng bên trong cơ thể, có khi rắn như đá. Nguyên nhân đều do sự kết tụ của khí huyết làm trở ngại và tắc kinh lạc. Do vậy, các phế vật trong cơ thể cần thải mà không thải ra được. Vì máu lưu thông chậm nên các chất keo, dịch, gan, các chất khô không đủ nhiệt năng, nên công năng của máu giảm sút, không thể thải ra được những chất không cần thiết trong cơ thể ra ngoài. Vậy theo dịch cân kinh, ta dậy đúng phép, cơ hoành lên xuống dễ dàng, ruột, dạ dày, thận tiếp được khí nên gây được tác dụng hưng phấn. Khi chức năng của máu tăng, khí huyết thăng bằng là khỏi bệnh. Một số người sau đây đã luyện tập dịch cân kinh có hiệu quả. Cụ Quách Chu, 78 tuổi, phát hiện u ở não và ở phổi. Tập đều sau 3 tháng thì tan khối u, khỏi bệnh. Luyện tập ngày 3 buổi, mỗi buổi 1.800 lần. Tập đều sau 3 tháng thì tan khối u, khỏi bệnh. Trương Công Phát, 43 tuổi, phát giác ung thư máu. Luyện tập ngày 3 buổi, mỗi buổi 1.800 lần, có dùng dưỡng tâm can. Sau 3 tháng khỏi bệnh, đã 3 năm nay vẫn khỏe mạnh. Cụ Từ Mạc Đính, 60 tuổi, ung thư phổi, bán thân bất toại,
Luyện tập sau 3 tháng thì hết bán thân bất toại, kiểm tra khối u cũng tan mất. Khí huyết có tác dụng đến khắp lục phủ ngũ tạng, cho nên việc phát sinh bệnh ung thư cũng do khí huyết lưu thông không chu đáo mà ra. Đông y đã xác định là các cuộc đấu tranh của cơ thể với bệnh ung thư là một cuộc đấu tranh nội bộ ở cơ thể con người. Từ đó mà xây dựng quan điểm cho rằng bệnh ung thư là bệnh chữa được. Đương nhiên, bệnh tật do sự trì trệ khí huyết mà có, nó làm cho hao tổn thêm khí huyết. Vậy công việc luyện tập cho khí huyết thay đổi là tự chữa được bệnh. Từ đó mà tạo được lòng tin vững chắc của người bệnh đối với việc tự chữa bệnh ung thư. Tập trung tinh thần và ý chí đầy đủ để luyện tập dịch cân kinh. Vì phương pháp này thay đổi và tăng cường khí huyết, nó cũng chữa được bệnh trĩ nội và trĩ ngoại. Ông Hà Trúc Nguyên bị trĩ nội và chứng đầy bụng, chỉ tập 1 tháng là khỏi. Luyện tập dịch cân kinh, thấy ăn tốt, ngủ ngon, làm tăng sức khỏe, nói chung là chữa được nhiều thứ bệnh như suy nhược thần kinh, cao huyết áp, bệnh tim các loại, bán thân bất toại, bệnh thận, hen, suyễn, lao phổi, bệnh trúng gió méo mồm, lệch mắt. Đông y cho rằng vấn đề cơ bản của bệnh tật là do khí huyết âm dương mất thăng bằng mà sinh ra. Luyện dịch cân kinh là giải quyết vấn đề này. Để đối với đa số các loại bệnh, nhất là bệnh mãn tính, đều có thể chữa được cả. Tập luyện dịch cân kinh phải có hào khí, nghĩa là phải có quyết tâm tập luyện cho đến nơi đến chốn, vững vàng, tin tưởng, không vì lời bàn ra tán vào mà chán nản bỏ dở. Phải lạc quan, không lo sợ đang mang bệnh mà mọi người gọi là bệnh hiểm nghèo. Phải tin tưởng rằng mình sẽ thắng bệnh do việc luyện tập dịch cân kinh. Bắt đầu tập luyện cũng không nên làm tổn thương các ngón chân. Sau buổi tập, vuốt ve các ngón chân, mỗi ngón 9 lần. Nôn nóng muốn khỏi bệnh mà dùng nhiều sức sẽ không đem lại kết quả. Còn quyết tâm nhưng phải từ từ tiến dần mới đúng cách, mới kết quả tốt. Nếu tinh thần không tập trung, tư tưởng phân tán, thì khí huyết loạn xạ và không chú ý đến trên nặng dưới nhẹ là sai hỏng. Khi đã giãy tay đến 600 lần trở lên, thường có trung tiền, đánh rắm, hắt hơi và hai chân nhức mỏi, toát mồ hôi, mặt nóng bừng, chỉ là hiện tượng bình thường. Đừng lo ngại, trung tiền và hắt hơi là do du động của đường ruột tăng lên để nhanh cơ năng tiêu hóa. Chân mỏi là do khí huyết dồn xuống hợp với vũ trụ là thiên khinh địa trọng, trên nhẹ dưới nặng. Sở dĩ có bệnh gan là do khí huyết tạng gan không tốt gây nên. Khí bị tích lũy làm cho gan khó bài tiết, do ảnh hưởng đến ống mật và cả tỳ vị. Luyện dịch cân kinh có thể giải quyết được vấn đề này. Nếu sớm có trung tiền là hiệu quả tốt. Về bệnh mắt, luyện dịch cân kinh là có thể khỏi chứng đau mắt đỏ với các chứng đau mắt thông thường, cận thị, thậm chí chữa được cả chứng đục thủy tinh thể. Trong nội kinh có nói, mắt nhờ huyết mà nhìn được. Khi khí huyết không dẫn đến các bộ phận của mắt, sẽ sinh ra các bệnh tật về mắt. Đôi mắt là bộ phận thị giác, cũng là bộ phận quan trọng của cơ thể. Trên báo Người Việt, bác sĩ Lê Quốc Khánh. Những phản ứng khi luyện tập dịch cân kinh. Khi luyện tập, cơ thể sẽ có những phản ứng, nhưng tất cả đều là hiện tượng thải bệnh, không nên lo nghĩ. Liệt kê 34 phản ứng thông thường và còn nhiều phản ứng không kể hết được, gồm: 1. Đau buốt, 2. Tê dại, 3. Lạnh, 4. Nóng, 5. Đầy hơi, 6. Sưng, 7. Ngứa, 8. Ứa nước dãi, 9. Ra mồ hôi, 10. Cảm giác như kiến bò,
11. Giật gân, giật thịt. 12. Đầu khớp xương có tiếng kêu lục cục. 13. Cảm giác máu chảy dồn dập. 14. Lông tóc dựng đứng. 15. Âm nang to lên. 16. Lưng đau. 17. Mắt máy, mi giật. 18. Đầu nặng. 19. Hơi thở nhiều, thở dốc. 20. Nấc. 21. Trung tiện. 22. Gót chân nhức như mưng mũ. 23. Cầu trắng dưới lưỡi. 24. Đau mỏi toàn thân. 25. Da cứng, da dày rụng đi, chai chân. 26. Sắc mặt biến đi. 27. Huyết áp biến đổi. 28. Đại tiện ra máu. 29. Tiểu tiện nhiều. 30. Nôn mửa ho. 31. Bệnh từ trong da thịt bài tiết ra. 32. Trên đỉnh đầu mọc mụn. 33. Ngứa từng chỗ hay toàn thân. 34. Chảy máu cam. Các phản ứng trên đây là do trước khi bài tiết ra ngoài cơ thể, loại trừ các thứ ứ động gọi là bệnh tật. Khi có sự phản ứng là có sự xung đột giữa chánh khí và tà khí. Nếu ta vẫn tập luyện sẽ sản sinh ra các chất bồi bổ có lợi cho chánh khí. Ta tập đúng cách làm tăng sức đề kháng. Nó đẩy cặn bã trong cơ, gan, thần kinh và các tế bào khác mà mạch máu lưu thông bình thường không tải nổi. Nhờ luyện tập dịch cân kinh mà khí huyết lưu thông mới đưa nổi cặn bã ra ngoài, nên sinh ra phản ứng hiển nhiên là khỏi một căn bệnh. Cứ tập luyện đều đặn sẽ đạt hiệu quả tốt. Luyện dịch cân kinh đạt được 4 tiêu chuẩn sau. Nội trung, tức là nâng cao căn khí lên. Then chốt đã điều chỉnh tạng phủ, lưu thông khí huyết, khí sẽ thông suốt lên đến đỉnh đầu. Tứ trượng tố, tức là tứ chi phối hợp với các động tác theo đúng nguyên tắc luyện tập. Tứ trung song song với nội trung sẽ làm cho tà khí bài tiết ra ngoài, trung khí dồn xuống, cơ năng sinh sản ngày càng mạnh. Ngũ tam phát, nghĩa là 5 trung tâm của huyệt dưới đây hoạt động mạnh hơn lúc bình thường. Đó là: 1. Bách hội, một huyệt trên đỉnh đầu. 2. Lao cung, 2 huyệt ở 2 lòng bàn tay. 3. Dũng tuyền, 2 huyệt ở 2 gan bàn chân. Lục phủ minh, đó là ruột non, ruột già, mật, dạ dày, bong bóng, tam tiêu sẽ thông suốt, nghĩa là không trì trệ. Lục phủ có nhiệm vụ thâu nạp thức ăn, tiêu hóa bài tiết được thuận lợi. Nếu không bị trì trệ, ứ động, cơ năng sinh sản có sức tiếp, giữ vững trạng thái bình thường của cơ thể là âm dương thăng bằng, cơ thể thịnh vượng. Một số điều cần chú ý khi luyện tập. 1. Số lần giãy tay không dưới 800 lần. Từ 800 lần lên dần 1.800 lần, khoảng 30 phút mới tới ngưỡng cửa của điều trị. Người bệnh nặng có thể ngồi mà giãy tay, tuy nhiên phải nhờ thoát hậu môn và bấm 10 đầu ngón chân. 2. Số buổi tập: sáng thành tâm tập mạnh, trưa trước khi ăn tập vừa, tối trước khi ngủ tập nhẹ. 3. Có thể tập nhiều tùy theo bệnh trạng. Có bệnh nhân tăng số lần giãy tay tới 5-6 ngàn lần trong mỗi buổi tập. Nếu sau khi tập thấy ăn ngon, ngủ tốt, tiểu và đại tiện thấy điều hòa, tinh thần tỉnh táo, thì chứng tỏ số lần giãy tay khi luyện tập là thích hợp. 4. Tốc độ giãy tay tùy theo nguyên tắc thì nên chậm. Bình thường thì giãy 1.800 lần hết 30 phút, một lần giãy 1 giây. Giãy lúc sau nhanh hơn lúc đầu một chút. Khi đã thuận thì giãy hẹp dòng. Bệnh nhẹ thì nên giãy nhanh và dùng sức nhiều hơn.
Bệnh nặng thì nên dễ hẹp dòng và chậm, bớt dùng sức. Dãy tay nhanh quá làm tim đập nhanh mau mệt, mà chậm quá thì không đạt tới mục đích. Vì luyện tập là cần cho mạch máu lưu thông. 5. Khi giãy tay dùng sức nhiều hay ít, nặng hay nhẹ. Giãy tay là môn thể dục chữa bệnh, đặc điểm của nó là dùng ý không dùng sức. Nhưng giãy tay nhẹ quá cũng không tốt, bởi vì bắp vai không lắc mạnh thì lưng và ngực không chuyển động nhiều, tác dụng sẽ giảm đi. Giãy tay không chỉ có chuyển động cánh tay, mà chính yếu là chuyển động hai bắp vai. Bệnh phong thấp thì nên dùng sức ở mức nặng một chút. Bệnh huyết áp thì dùng sức ở mức nhẹ và giãy tay chậm. Nói tóm lại, phần lớn tự mình nắm giữ tình trạng, phân tích các triệu chứng sau khi nghe sự nhận xét của mọi người. Tự mình cảm nhận sự biến chuyển trong cơ thể, nhanh nhẹn, hồng hào, tươi tỉnh hay xấu hơn trước. Tự mình suy nghĩ rồi quyết định cách tập. Trên nguyên tắc là tập thế nào cho cảm thấy thoải mái dễ chịu là đúng, là tốt nhất. Đông y cho rằng động tác nhẹ là bổ ích, ích lợi cho cơ thể. Động tác mạnh là loại bỏ các chất cặn bã có hại cho cơ thể, tức bệnh tật. 6. Khi giãy tay về phía sau, dùng sức 7 phần. Khi thả tay về phía trước, tu quán tính còn chừng 5 phần. 7. Đếm số lần giãy tay. Đếm không phải để nhớ, mà có tác dụng làm cho đầu óc bình tĩnh, có tác dụng tốt cho não được thăng bằng và không nghĩ ngợi lung tung. Chân âm được bồi dưỡng. 8. Hoàn cảnh khi tập luyện, nơi chốn không có khác biệt, ở nơi đâu cũng tập được. Dĩ nhiên nơi nào có không khí trong lành và yên tĩnh vẫn tốt hơn. 9. Trước và sau khi tập. Trước khi tập, đứng bình tĩnh cho tim được thoải mái, đầu óc được yên tĩnh để chuyển hóa về sinh lý và tâm lý. Ta có thể làm những động tác nhẹ nhàng, thoải mái như trong môn khí công. Sau khi tập cũng phải bình tĩnh, dê 10 đầu ngón tay và 10 đầu ngón chân đủ 10 lần. Người không đủ bình tĩnh nên cần chú ý đến điểm này. 10. Luyện tập dịch cân kinh đúng phép. Sau khi tập luyện thấy ngứa và bụng nhẹ nhàng, hơi thở điều hòa, mắt sáng, nước giải ứa ra nhiều, đại tiện dễ dàng, ăn ngon ngủ tốt, tinh thần tỉnh táo, bệnh tật bớt dần, thì đó là đã luyện tập dịch cân kinh đúng phép. Sau khi tập, đại đa số thấy có những phản ứng, nhưng về hiệu quả thì rất khác nhau. Nguyên nhân chính là khi tập tư thế có thích hợp với người tập hay không. 11. Khi tập cần chú ý đến các điểm sau đây. Nửa thân trên buông lỏng, thường hư. Nửa thân dưới giữ chắc, căng mạnh, hạ thực. Khi tay thả lại phía trước không dùng sức, nhẹ. Tay dãy về phía sau dùng sức, nặng, mạnh. Mỗi lần tập tăng dần số lần giãy tay. Tập ngày 3 buổi, kiên quyết tự chữa bệnh cho mình. 12. Sự liên quan với tinh thần và hiệu quả khi tập luyện. Hết lòng tin tưởng, kiên quyết tới cùng, tập đủ số lần nhất định, tập thường xuyên thì hiệu quả rất tốt. Nếu khi tập, khi nghỉ, không đủ số lần tập nhất định, trong lòng còn nghi hoặc, bị động theo dư luận, theo phản ứng lo sợ, rồi bỏ tập, thì nhất định không kết quả. 13. Giãy tay có sinh bệnh gì không? Có thể sinh bệnh do tư thế không đúng và làm sai nguyên tắc, nhưng trong trường hợp này cũng hạn hữu, không tới 1%. 14. Khi tập phải tránh, đứng đầu ngọn gió cả mùa hè lẫn mùa đông. Tóm lại cần phải lưu tâm vào những điểm sau. Khi tập, luôn luôn bám chặt các ngón chân xuống giày, dép hoặc đồ lót chân. Thoát hoặc có hộ môn thật mạnh để giữ tư thế, thường hư hạ thực. Giãy tay từ ít tới nhiều và phải đạt 1.800 lần mới có hiệu quả.
Khi gặp phản ứng niệm Ngài, đó là diễn biến tốt, cứ tập số lần như cũ. Khi hết phản ứng, hãy tăng số lần giãy tay lên. Giữ vững lòng tin, kiên trì quyết tâm tin tưởng, tập luyện tới cùng, chắc chắn sẽ đẩy lùi các bệnh tật đa dạng mắc phải. Luyện tập dịch cân kinh không chỉ chữa khỏi bệnh mà còn là một phương pháp phòng bệnh rất hữu hiệu. Tài liệu dịch cân kinh này của cụ Lương Y Trần Văn Bình, người đã phổ biến và đưa tài liệu cho Phạm Việt Hồng Lam, 43 tuổi, giảng viên hội họa trường Cao đẳng Sư phạm Nhạc Hòa, để tự chữa khỏi bệnh. Hồng Lam bị ung thư dòm họng ở giai đoạn 2, lâm vào tình thế bế tắc. Anh đã được cụ Bình trao tập tài liệu luyện tập dịch cân kinh này, và anh đã tập để tự chữa bệnh. Điều thần diệu đã đến. Sau 3 tháng luyện tập, bệnh của anh đã khỏi hẳn và sức khỏe ngày một tăng không ngờ. Tài liệu được trao ngày 7 tháng 2 năm 1989, và anh đã tập đến tháng 5 1989 thì hết bệnh. Sau khi hết bệnh, anh Hồng Lam kể lại quá trình luyện tập chữa bệnh của mình cho bạn bè thân thuộc nghe. Đồng thời anh cũng giới thiệu tập tài liệu này trên báo Hà Nội Mới, để chứng minh cho điều mình đã kể, cũng như để cho đồng bào cả nước cùng biết. Tài liệu này đã trích lại từ tờ báo đó. Kinh nghiệm tập Đạt Ma dịch cân kinh, trích báo Người Việt. Gần đây tôi có đọc loạt bài Đạt Ma dịch cân kinh của bác sĩ Lê Quốc Khánh trong nhật báo Người Việt ngày 17-18 tháng 11 năm 2000, và thấy rất vui mừng khi biết tập Đạt Ma dịch cân kinh có thể chữa được nhiều bệnh nan y, trong đó có cả bệnh ung thư. Do đó, tôi muốn góp thêm ý kiến bằng cách nói lên kinh nghiệm bản thân về việc tập dịch cân kinh, để giúp độc giả hiểu rõ hơn cách luyện tập và củng cố lòng tin vào phương pháp tập luyện này. Vào năm 1974, chúng tôi được anh Nguyễn Kim Trí cho chúng tôi bản phóng ảnh của quyển Đạt Ma dịch cân kinh bằng chữ Tàu, và khuyên chúng tôi nên tập luyện theo sách ấy, rất tốt cho sức khỏe. Vì đây là cách luyện tập của chùa Thiếu Lâm dành cho môn sinh luyện trước khi học võ. Sau đó chúng tôi nhờ người dịch lại ý của quyển sách và tập luyện. Sau 4 tháng tập luyện, mọi người trong chúng tôi đều đạt kết quả tốt. Người nào không có bệnh thì đều lên cân, da dẻ hồng hào thấy rõ. Người nào có bệnh thì bớt bệnh. Ông Long từ khi đánh máy bị huyết áp cao thì sau 4 tháng tập, huyết áp xuống bình thường, mặc dù không có uống thuốc. Lúc ấy, ngày nào tôi cũng tập 1.200 cái đánh tay. Lúc mới khởi sự tập 200, về sau tăng dần. Hồi mới ra Hoàng Liên Sơn ở huyện Văn Chấn, thuộc tỉnh Nghĩa Lộ cũ, vào tháng 7 năm 1978, mỗi lần đi lấy gạo, tôi cùng một anh nữa khiêng lối 20-25 kg, đi lối 7-8 cây số đường rừng. Khi về gần tới trại, có đèo 19 tháng 5 rất cao. Tôi thường yêu cầu anh cùng khi với tôi phải ngồi nghỉ một chút rồi mới đi tiếp. Sau đó tôi nói với thầy Thuần, người ở cùng một láng và cũng tập dịch cân kinh với tôi mỗi ngày, về việc tôi không qua nổi đèo 19 tháng 5. Thầy nói, bác cứ tập lên đến 2.000 cái cho tôi, bác sẽ qua nổi đèo ấy. Nghe lời thầy Thuần, tôi tập lên đến 2.200 cái đánh tay mỗi ngày. Và lối nửa tháng sau, khi đi lấy gạo, tôi được giao phải vác một mình 20 kg, nặng gấp đôi lần trước. Thế mà khi qua đèo 19 tháng 5, tôi qua luôn, không ngừng lại để nghỉ ngơi như trước. Tôi biết ngay là nhờ tập dịch cân kinh theo lối thầy Thuần chỉ nên mới đạt được kết quả ấy. Khi chúng tôi mới có cuốn Đạt Ma dịch cân kinh, chúng tôi coi theo hình vẽ trong đó mà tập theo. Sau lối 2 tuần tập luyện, chúng tôi thấy không có kết quả gì cả. Do đó chúng tôi phải nhờ người dịch cuốn sách ấy, và khi tập đúng cách rồi thì kết quả thấy rất rõ. Tôi xin diễn tả tư thế và việc phải làm
của một người tập dịch cân kinh. Người tập dịch cân kinh nên đi giày hay dép, không nên đi chân đất. Hai chân dang ra, khoảng cách giữa hai ngón chân cái bằng khoảng cách giữa hai vai. 1. Hai bàn chân đứng song song nhau, 10 ngón chân bấm chặt xuống giày hay dép. 2. Gồng cứng lên gân, bắp chuối và bắp dế chân như trồng cây xuống đất. Từ thắt lưng trở xuống luôn luôn cứng nhắc, không suy xuyển. Tóm lại, đó là thế đứng tấn của người luyện võ. Suốt buổi tập làm đúng như thế, nếu không công phu luyện tập sẽ mất gần hết, không mang lại kết quả mong muốn. 3. Đầu ghi dây treo để cổ được thẳng, mặt ngó về phía trước, nhìn một điểm cao hơn mình một tí để cổ không rụng xuống. 4. Ở miệng hai môi chạm nhẹ vào, không níu môi cũng không hở môi. Hai hàm răng chạm nhẹ vào, đầu chót lưỡi để trên nướu răng trên, để luồng điện được lưu thông. 5. Ở mỗi bàn tay, 5 ngón luôn dính vào nhau, chứ không xòe ra. Sách có vẽ rất rõ về điểm này. Khi đánh tay, lòng bàn tay hướng về phía sau, tức là mu bàn tay đưa ra phía trước. Động tác duy nhất là đánh, giãy, hai tay từ phía trước ra phía sau. Khi đưa hai tay ra phía trước, hai cánh tay sẽ hợp với thân người thành một góc độ 30 độ. Khi đánh tay ra phía sau, một góc độ 60 độ. Tóm lại, khi đánh tay ra phía sau thì đánh hết tay. Khi đưa hai tay ra phía trước thì chỉ là một cái trớn, không dùng sức, chỉ có quán tính của việc đánh tay ra phía sau còn lại mà thôi. Do đó chỉ có 30 độ. Mỗi lần đánh tay từ phía trước ra phía sau thì là một cái đánh tay, thời gian là 1 giây. Nếu muốn mau có kết quả thì tập mỗi ngày 2 lần, sáng và chiều. Còn nếu có ý chí lớn hơn nữa thì tập mỗi ngày 3 lần, sáng, trưa, chiều càng tốt. Tập ở ngoài sân hay ở trong nhà đều được, miễn là ở nơi thoáng khí và yên tĩnh. Không nên tập sau khi ăn no. Khi thấy mệt thì nghỉ ngay, không nên tập quá sức. Và khi còn có thể tập nữa mà không mệt thì nên tiếp tục tập cho đúng sức mình. Khi mới tập, khởi sự bằng 200 cái đánh tay mỗi lần tập. Về sau, khi thấy có thể tập thêm thì tăng lên dần. Thí dụ 250, 300, 350 vân vân. Hồi tôi mới tập, một thời gian ngắn sau là tôi tập đến 1.200 cái đánh tay cho mỗi lần tập trong 15 phút. Hồi còn trẻ nên tôi đánh rất nhanh, và mỗi ngày tôi chỉ tập 1 lần. Sau khi tập xong ta thấy khát nước nên uống nước ngay. Đó là tập vừa sức. Sau khi tập, tôi thường đi chậm bằng cách giơ chân lên cao, vừa co giãn hai cánh tay. Có người mới khởi sự đã tập trên 1.000 cái thì mặt bị nổi mụn ngay. Nếu tập đúng cách sẽ thấy không có bị phản ứng gì cả, mà càng ngày ta càng thấy khỏe ra. Mình tập được nhiều hay ít là do mình có thể đứng tập được bao lâu, chứ không phải ai muốn tập bao nhiêu lần cũng được. Còn nếu đánh tay để đếm số lần cho được nhiều mà không gồng lên gân, hai chân cho thật cứng chắc và nhíu hậu môn lại, thoát lên thì sẽ không đạt được kết quả mong muốn. Về tốc độ đánh tay thì sách nói đánh tay nhanh như người đi đánh đồng xa. Đánh tay càng nhanh thì máu huyết lưu thông càng mạnh. Trong thời gian ấy sẽ cuốn theo mọi bệnh tật. Sách nói muốn tập để trị bệnh thì nên tập từ 2.000 đến 3.000 cái mỗi ngày trong vòng lối 30 phút. Sau đây là 2 nguyên tắc quan trọng cần phải áp dụng trong lúc tập. 1. Thường tam hạ thất. Nếu trong thời gian tập mình dùng 10 phần sức lực thì từ thắt lưng trở xuống mình dùng đúng 7 phần, và phải luôn luôn chú ý đến việc gồng cứng lên gân hai chân, nhíu hậu môn lại và thoát lên.
Từ thắt lưng trở lên, mình dùng 3 phần sức lực, đó gọi là thượng tam hạ thất, là thượng hư hạ thực, trên 3 dưới 7 hay trên hư dưới thực. Trong việc đánh tay cũng thế, khi đưa tay ra phía sau dùng mấy phần sức lực, đưa ra trước thì chỉ dùng 3 phần, trước 3 sau 7 hay trước hư sau thực. Đánh tay ra phía sau mới là thực cần thiết và phải đánh cho hết tay. 2. Tâm bình khí tịnh. Trong suốt thời gian tập, ta không được suy nghĩ điều gì. Điều này hơi khó. Ngoại trừ việc nhẩm đếm số lần đánh tay, đó là tâm bình. Còn khí tịnh là trong thời gian tập ta thở bình thường, chứ không phải thở theo nhịp tay. Có một môn phái thở theo nhịp tay, nghe nói đó là môn phái Võ Đăng. Nhưng phái Thiếu Lâm thì không thở theo nhịp tay. Hồi tôi còn ở Hoàng Liên Sơn, tôi tập không thở theo nhịp tay. Thầy Thuần thở theo nhịp tay, cả hai chúng tôi đều đạt kết quả tốt. Sau cùng tôi xin nói một vài kinh nghiệm trong khi tập. 1. Nếu đánh tay nhanh mà ta thấy tê 10 đầu ngón tay thì đó là vì ta trong dưới hộ môn và thoát lên, hoặc là vì ta để hở 10 ngón tay. Bàn tay 5 ngón phải để dính với nhau, không được hở. Điều này trong sách có vẽ hình rõ lắm. 2. Nếu lúc tập mà ta thấy đầu hơi nặng là vì cổ ta không thẳng, đầu không như dây treo. Hồi ở Hoàng Liên Sơn, tối nào tôi cũng ra sân tập và đeo bao tay vì trời lạnh. Khi đánh tay được tới 1.500 cái trở lên là tôi thấy ấm người, khỏi mang bao tay nữa. Bây giờ đã lớn tuổi, tôi chỉ tập tối đa là trên dưới 800 cái đánh tay mỗi lần mà thôi. Thêm vào đó, ngày nào tôi cũng đi bộ ít nhất nửa giờ, và tôi thấy rất tốt cho sức khỏe, rất tốt cho việc tập dịch cân kinh. Trong tất cả các môn tôi đã tập, tôi vẫn thấy môn dịch cân kinh của Đạt Ma Tổ sư là hữu hiệu hơn cả. Nhưng điều cần yếu là phải tin tưởng và kiên nhẫn tập đều đặn thì mới có kết quả. Orange, 12 tháng 12 năm 2000, Quỳnh Bửu Khương. Thể dục trời luân. Phật Pháp có Pháp trời luân, thường gọi là thể dục trời luân, lấy từ cuốn Đạt Ma Dịch Cân Kinh để hỗ trợ cho việc ngồi thiền. Phần thực hành được trích từ cuốn Phương Pháp Công Phu. Môn thể dục này giúp bạn tăng cường sức khỏe, chữa bệnh, khai thông đốc mạch và dồn điển lên bộ đầu. Bạn có thể thực hành môn thể dục trợ luân này bất cứ lúc nào trong ngày, khi bụng trống hay trước buổi công phu trong đêm khuya. Đứng thẳng, ưỡn ngực ra, hai chân dang ra song song ngang với tầm da của mình. Co cái đầu ngón chân lại, bám vào mặt đất. Co lưỡi, răng kề răng, miệng ngậm, mắt nhắm lại, nhìn thẳng về phía trước, từ giữa hai chân mày. Nếu mở mắt thì nhìn vào một điểm nào đó trước mắt. Hơi thở bình thường, tư tưởng tập trung trên đỉnh đầu, có thể niệm lục tự Di Đà. Cử động, hai cánh tay đưa ra song song phía trước với một góc độ khoảng 30 độ. Động tác thật chậm rãi, dịu dàng và nhẹ nhàng. Cánh tay duỗi thẳng, rồi cong mắt cổ tay lên trên, ngón tay hướng về trước. Rồi từ từ đưa hai cánh tay song song ra phía sau cho hết mức. Rồi cụp bàn tay lên trên. Tập như vậy khoảng từ 15 phút đến 30 phút. Có thể làm nhiều lần trong ngày. Phương pháp này từ Dịch Cân Kinh giúp chữa nhiều thứ bệnh, khai thông đốc mạch, dồn điển lên bộ đầu và giúp cho phần luyện đạo được nhẹ nhàng hơn. Các động tác được giữ nguyên từ đầu cho đến chấm dứt buổi thể dục trợ luân. Co lưỡi, chót lưỡi co lên chạm đứu với chân răng hàm trên. Răng kề răng, răng cửa hàm trên và răng cửa hàm dưới cắn nhẹ với nhau. Miệng ngậm bình thường, mắt nhắm, ý nhìn thẳng về phía trước.
Từ điểm giữa hai chân mày còn gọi là ấn đường.